Danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Lạy Chúa, con là vật phàm hèn cùng là không, trước mặt Chúa con hết lòng thờ lạy và nhận thật Chúa là đầu cội rễ mọi sự, là cùng sau hết mọi loài. Chúa đã dựng lên con cùng thật là Chúa nữa thì con xin dâng linh hồn và xác cùng mọi sự trong ngoài con ở trong tay Chúa. Amen.